lạy Đức Giê-hô-va, sự cao cả quyền năng vinh quang toàn thắng và oai nghi đáng quy về Ngài. Vì muôn vật trên các tầng trời và dưới đất đều thuộc về Ngài. Đức Giê-hô-va ôi, vương quốc thuộc về Ngài. Ngài được tôn làm Chúa Tể của muôn vật. Amen.